So this slide just is a different way of representing the same story, just so everybody's clear about the process. At the top, we describe the pathogens. That's the basis of the project. Then we determine the importance of individual criteria. Then we rank them according to research and development need. And finally, we re-rank them according to their public health priority. Thì đây là cái quy trình xếp hạng ha. Thì đầu tiên mình có 19 cái loài nấm á, thì người ta sẽ mô tả hết giống như là theo lý thuyết vậy đó. Sau đó thì dựa vào các thử nghiệm, các nghiên cứu, các ý kiến chuyên gia ha, mà xác định tầm quan trọng dựa theo những cái tiêu chí mà đã có một cái bảng checklist có sẵn. Xong rồi dựa vô cái bảng mà đánh giá, cái bảng mà checklist đó rồi tính thang điểm, mình sẽ được là xếp hạng. Okay, this looks kind of like a bowl of noodles. But just to illustrate for you the different phases that we went through, and you please, I do encourage you to read this in the report, but you would see maybe one pathogen here which has the highest priority for research and development. That was Lamentaspora. Thì như mình thấy ha, nó có nhiều tiêu chí nên mọi người thấy đây là cái cách xếp hạng mà rất là phức tạp ha. Đầu tiên cái cột đầu tiên á là người ta chọn ra cái con nấm nào mà cần phải quan tâm để mà ưu tiên hướng dẫn nghiên cứu ha. Thì đầu tiên đó chính là con Isospora. Lamentaspora. Lamentaspora. Yeah. But because Lamentaspora is very rare, it didn't have a very high public health importance, so it came down at the bottom of public health importance. Nhưng mà cái con hạng nhất á, mà cần phải nghiên cứu á, thì thật ra cái con đấy nó quá hiếm thì cũng chẳng ảnh hưởng gì tới nhiều người, nên cuối cùng á là xếp theo cái hạng á, mà quan tâm về vấn đề cộng đồng á, thì nó xếp hạng bét. And overall, it ended up at number 13. Và cái cộng trừ vậy á, thì bên kia hạng nhất, bên đây hạng bét á, thì nó được vào cái hạng là hạng 13. So you can look through any pathogen you're interested on this list and get a sense of how it was ranked in different kind of criteria. And it's really useful for researchers who are trying to get money and to be able to say this has been top ranked as either a research and development priority or a public health priority or an overall priority. Vậy thì ví dụ như một cái người nào mà muốn đầu tư nghiên cứu về một con nấm nào đó thì sẽ dựa vào cái bảng xếp hạng của WHO này để xem cái con nào là cái con mà cần phải quan tâm nghiên cứu tại vì nó quá hiếm hoặc chưa có data, hoặc là cái con nào mà mình thấy là nó là vấn đề sức khỏe cộng đồng thì để mình đầu tư tiền ha. Đó. We'll share the link for the report so everybody has something nice to read tonight. Thì Justin sẽ share cái link ha để cho mọi người nhìn coi là cái con, ví dụ như con mình quan tâm nó đang ở cái vị trí nào á. So this is the complete list of the pathogens that we included in the priority pathogen list. And just so you get a sense of what was involved, this is the number of articles that we had to review in total across the bottom. So 11,000 articles were screened, 1,000 articles we did a full text review, and in the end almost 700 academic publications were used for the systematic review. Về cái việc mà nghiên cứu systematic review á, thì là có liệt kê cái danh sách các nấm cần quan tâm ha, thì người ta cũng search abstract tới 11.000 cái ha, nhưng mà để mà có full PDF á, thì người ta screen có 1.000 cái bài báo thôi, nói chung vậy là cũng nhiều rồi đó. Và cái cuối cùng á, là trong 1.000 bài báo đó mà lấy ra được những cái bài báo mà có những cái data quan trọng cần thiết á, thì còn là khoảng 606 bài. Okay. So at the end of all this work, all this reading, data extraction and surveys, we were able to rank those 19 pathogens into these 3 different categories. So it's critical, high priority and medium priority. There is no low priority because we chose important pathogens. Thì cuối cùng sau khi mà làm cái systematic review thì cũng ra được 19 cái con ha, và chia làm 3 nhóm ha, là ưu tiên quan trọng nhất ha, nghĩa là cần tố quan trọng á, sau đó là ưu tiên cao và ưu tiên trung bình, không có cái con nào là ưu tiên thấp, bởi vì thật ra mình đã chọn ra 19 cái con này là con cần quan tâm rồi. Okay, I just realized I have this. Sorry, very, very stupid. You want to ask people, right? I'm embarrassed. Okay. All right. So the critical priority pathogens that we eventually concluded are these 4. So Cryptococcus neoformans, Candida auris, Aspergillus fumigatus, and Candida albicans. They came out on top.
Ra thì Justin trước đấy là có bàn với Dan là sẽ mời mọi người để mọi người trả lời á, nhưng mà ai biết đâu Justin bấm luôn, nhí nhảnh bấm luôn nên cuối cùng có đáp án luôn. Đó chính là 4 con này là con Crypto, và Julius, Canada Oris và Canada Hamilton. The high priority group is a bit of a mixed bag. I think we can understand the critical priority pathogens as being either alarming drug-resistant infections or just the infections that cause the biggest burden of disease. The high priority group, which is here, is a bit more heterogeneous. Thì thí dụ mình thấy như cái nhóm mà critical group á, thì là những cái nhóm mà những con bằng nấm thường gặp nhất này, xong rồi có những cái thử thách về điều trị ha, hay là kháng nấm đồ ha. Còn cái nhóm mà ưu tiên quan trọng này á, thì nó lại xuất phát từ nhiều những cái nấm, cái mục đích cũng như là các dòng nấm khác nhau. It includes 3 non-albicans candida species, which anybody working in Vietnam would be familiar with the idea that they're becoming more and more prevalent. They often have drug resistance and other pathogenic features, so they may form biofilms, for example. Thì trong đây là cũng có Candida, nhưng mà Candida non-albicans ha, trong đây thôi là tới 3 cái non-albicans luôn mà mình cũng hay thường thấy trong lâm sàng. Fusarium and Mucorales are serious mold infections which are very difficult to treat, so that's why they made it into this group. Fusarium á, thì nói chung là cũng ít thôi, nhưng mà khi mà bị rồi thì khó trị lắm ha. Thường đang thấy sau mấy ca ở Nhà Lan mà có chắc chết hết rồi, nên cuối cùng người ta cũng để vô đây để coi thử thách vậy, coi WHO có giải quyết được không. And mycetoma and histoplasmosis, although they may not occur everywhere, they cause a very significant burden of diseases in the geographically localized places that they do exist in. Có những cái ca nấm ấy mà nó, thí dụ như mình không có thấy thường ở nước mình đâu, nhưng mà có những cái vùng đó là một cái vấn đề về quan trọng luôn á, thí dụ như histoplasma hay là mycetoma đó. Đó là lý do mà nó có trong danh sách. The last group, the medium priority, contains the balance of organisms really. Cái group cuối cùng ha là medium priority á, thì rất là nhiều các dòng con nấm, mà có một số con mình cũng nhận ra là cũng có quen. So here we see some very difficult to treat but rare infections, and we see some very locally endemic organisms as well. For example, Thalaromyces, huge problem in Southeast Asia and southern parts of China, but really not a problem anywhere else in the world. Đây là có những cái con nấm mà mình thấy, ví dụ như có một số nước thì nó nhiều thôi, đó chính là thí dụ như là Thalaromyces, Malvaceae là ở Việt Nam này hay là ở Trung Quốc thôi, chứ còn mấy nước khác làm gì có mấy ca này. I think interesting in this group and a little bit controversial is that Pneumocystis has ended up being in the lowest of the priority groups despite having a large burden and an emerging burden of disease. Có một cái con mà mình thấy là càng ngày càng nhiều luôn đó, đó chính là Pneumocystis Girovacea là có trong cái group này. The reason that it was included here is because there are good preventative therapies for Pneumocystis which are highly effective, and that's not the case for many of the fungal pathogens. Thì cái việc mà quan trọng của cái bệnh này á, là mình có thể dự phòng nó ha, mà những cái con nấm khác là mình không có dự phòng. Okay, so we move on to some of the conclusions from the report, which I'm very grateful have been nicely translated onto this slide. Thì nhờ những cái phát hiện này ha, thì nói chung nó cũng trên bảng rồi á, thì nó có được cái tầm quan trọng của những cái danh sách này, thì nó là quan trọng về cái y tế cộng đồng ha. Xong rồi mình ưu tiên được các thuốc kháng nấm cho các con nấm mà có trong danh sách ha, và mình có thể đọc tiếp thêm cái ý ở trong cái bản dịch. Do you want me to translate everything you haven't delivered? That's what I want to read. So, by way of a few highlights from these conclusions, the top one was that we asked our global respondent survey, when we create this ranking list, should we consider research and development needs to be more or less important than the public health impact? And the respondents decided by a narrow margin that public health importance was more important than research and development need. Thì khi mà người ta đánh giá những cái tiêu chí này thì người ta thấy cái tầm quan trọng của y tế cộng đồng là phải quyết định cần ưu tiên, có nghĩa là thí dụ những cái con nấm nào mà cần á, để mà quan tâm trong nghĩa là nó bị nhiều, và cái y tế how to say lại public
like health, public health, public burden, có nghĩa là nó có nhiều và nó là vấn đề bệnh tật cần quan tâm á, thì phải đặt cái tầm quan trọng được đưa cao hơn là cái vấn đề mà cần cho những cái con nấm chỉ cần quan tâm phát triển mà cái mức độ bệnh phát hiện thấp. Across the board for all organisms, if they had significant levels of antifungal resistance or antifungal resistance was a concern, those pathogens became higher on the list. People were very worried about antifungal resistance. Đặc biệt là những con nấm nào mà mình phát hiện là nó có kháng thuốc á, thì lại cần phải quan tâm theo dõi và thấy người ta đánh giá đặt cái xếp hạng cái điểm nó rất là cao. From the systematic reviews, as you saw, we had 600 papers in the end for those 19 pathogens, but the papers revealed very, very significant knowledge gaps. Trong 600 cái bài báo mà người ta dùng để mà tham gia về cái chuyện mà literature review đó, thì người ta thấy những cái bài báo này cũng có số liệu nhưng mà nó lại rất là khác biệt nhau. What was common to see published was laboratory reports on the distribution of species and maybe some information about susceptibility. It was much less common to see any associated clinical data. Thì trong cái nghiên cứu mà về phòng xét nghiệm thì người ta lại thấy là những cái báo cáo về những cái nấm này hay là kháng nấm độ sao nó rất là khác biệt so với cái group mà có liên quan đến về bệnh cảnh lâm sàng. And one really important thing to remember is that this is a global list, so it's kind of averaged across the world, and it was acknowledged that in different geographic locations, the priorities should in fact be different. So here in Vietnam, as the example I mentioned earlier, Thalassemia is probably a lot higher on that list. Thì một cái điều mà mình cần quan tâm nha là cái này là cái data dữ liệu chung trên toàn thế giới ha, và những cái địa phương, ví dụ như ở Việt Nam mình thì là con Thalassemia là cần quan tâm, nhưng những nơi khác thì không cần quan tâm. Vì vậy nên những cái nhóm danh sách này là danh sách để tham khảo chung thôi, từng địa phương cần phải có cái số liệu để mà đánh giá cái tầm quan trọng của từng tác nhân riêng. And these were the priorities. So if anybody is planning to go off and do research projects, the WHO encourages you to align your projects to one of these three areas. Thì đây là những cái nếu như ai mà đang muốn nghiên cứu về nấm thì WHO là khuyến khích mình tham khảo 4 cái lưu ý này để mà mình xem có triển khai cái project của mình hay không. So at the top we have the public health interventions. Those are therapeutics that can be used to understand research that can help to understand or reduce the burden of disease. Thì đầu tiên là về public health là những cái nghiên cứu mà để hiểu được cái gánh nặng của bệnh tật, của cái bệnh mà cái con nấm gây ra. Research and development to develop better processes and better therapies are also another priority for tackling fungal infections. Sau đó thì nghiên cứu về cái kháng thuốc của nấm này, xong rồi về những cái phương pháp điều trị. And finally, strengthening surveillance so that we understand which pathogens are in which countries, and we know when antifungal resistance is emerging or other changes occur within those pathogens. Đó thì khảo sát về dịch tễ học mình biết là ở vị trí nào trên ở nước nào, khu vực nào có con nấm nào nhiều và cái đề kháng nó như thế nào. And this workshop is kind of one of the steps towards achieving that in Vietnam and having Vietnam as a leader in Southeast Asia, that we can develop. Shocked. So we develop better capacity to do